Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ ra bài LeetCode số 567 Permutation in String. Ở bài này mình sẽ có hai string là S1 và S2. Mình sẽ tìm những hoán vị của S1 hay gọi là permutation. Thì hoán vị có nghĩa là mình hoán đổi vị trí những cái ký tự ở trong string S. Mình có string S là AB, hoán vị của nó sẽ là BA. Ở đây ví dụ này nó hơi ít chữ thì mình sẽ có một ví dụ khác, ví dụ ba chữ ABC đi. Mình chỉ cần hoán đổi vị trí của những ký tự này là mình sẽ ra một cái hoán vị mới. Nó có thể là B, C, A hoặc là B, A, C. Thì đó là một vài cái hoán vị. Quay trở lại bài này, mình có hoán vị của S1 và nếu như những cái hoán vị này xuất hiện ở trong cái S2, chỉ cần một thằng xuất hiện thôi thì mình sẽ trả về true. Mình ngược lại, mình không tìm được cái hoán vị nào ở trong S2, mình sẽ trả về false. Ở trong cái chuỗi S2 này nó có thằng BA, cũng chính là cái hoán vị của mình ở đây. Nên là trong ví dụ 1, nó sẽ là true. Thuật toán hôm nay mình sẽ sử dụng đó là sliding window. Và cụ thể hơn, nó sẽ là fixed length. Có nghĩa là cái độ dài của window của mình sẽ không thay đổi. Trong những video trước thì mình đã làm về variable length, có nghĩa là độ dài của nó thay đổi. Tại vì mình muốn tìm những cái chuỗi dài nhất, longest substring. Và trong bài này nó sẽ hơi khác biệt một tí. Tại vì độ dài của S1 sẽ không thay đổi. Nên là mình sẽ dùng fixed length. Bây giờ mình sẽ đi vô cách giải thôi. Như thường là ở đây mình đã ghi lại string S1 và string S2. Mình sẽ áp dụng thuật toán sliding window. Mình giữa một cái khung cửa sổ có độ dài bằng với lại S1. Tại vì mình đang cần tìm hoán vị của S1 mà. Nên là độ dài của nó sẽ bằng S1. Và đặc biệt cái độ dài này nó sẽ không thay đổi khi mà mình trượt cái window này ở trên S2. Ở trong những bài trước thì độ dài của cái window mình thay đổi. Tại vì mình muốn tìm longest. Mình muốn tìm thằng có độ dài dài nhất. Nên là mình phải mở rộng cái window của mình ra. Nhưng mà ở trong bài này mình chỉ cần tìm hoán vị của S1. Mà hoán vị của thằng S1 thì cái độ dài của nó không thay đổi. Nên là cái window của mình sẽ có fixed length. Thì với một cái window mình sẽ so sánh xem hai thằng này có phải là hoán vị của nhau hay không. Nếu như chúng là hoán vị của nhau, mình sẽ return true. Nếu như chúng không là hoán vị của nhau, mình sẽ đi tiếp. Mình sẽ dịch lên một đơn vị. Nếu như mà tới cuối chuỗi mình không tìm được thằng nào thì mình sẽ return false. Chỉ đơn giản như vậy thôi. Ở đây mình có hai string có độ dài bằng nhau. Làm sao mình biết chúng có phải là hoán vị của nhau hay không? Thì nó cũng giống như mình tìm anagram vậy. Mình sẽ có hai cái hash map. Ví dụ như là A sẽ có một ký tự, B sẽ có một ký tự và C sẽ có một ký tự. Bên đây mình sẽ có E mình có một chữ, Y mình có một chữ và D mình có một chữ. Thì hai cái hash map này không giống nhau, chúng không phải là hoán vị của nhau. Bây giờ mình sẽ try run, mình sẽ chạy thử trước khi mình đi vào phần code nhé. String S1 của mình đang có hash map là như vậy. Mình sẽ áp dụng sliding window trên S2 của mình. Mình có con trỏ left và right có độ dài bằng với lại S1. Và mình sẽ giữ nguyên cái hash map này nhé. Hai cái hash map này không bằng nhau. S1 và cái window của mình không phải là hoán vị của nhau. Mình sẽ dịch cái window của mình lên một đơn vị. Mình sẽ dịch right lên và dịch left lên. Mình cũng phải update cái hash map của mình. Ở đây mình không còn chữ E nữa mà mình thay bằng chữ B. Chữ B mình có một chữ B. Hai cái hash map này vẫn chưa bằng nhau. Mình lại đi tiếp. Mình tăng R lên và mình tăng left lên. Chữ Y này nó không còn nữa và nó sẽ thay bằng chữ E. Hai cái hash map này vẫn chưa bằng nhau. Mình dịch con trỏ left và right của mình lên một đơn vị. Right của mình sẽ lên đây và left của mình sẽ lên đây. Trong cái hash map của mình lúc này không còn chữ D nữa mà nó là chữ C. Hai cái hash map của mình đã bằng nhau. Mình đã tìm được hoán vị của S1 ở trong S2 và mình sẽ trả về true. Ok, nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Bây giờ mình sẽ đi vô phần code nhé. Mình sẽ có count 1 và count 2 là hai cái hash map. Một cái là dành cho S1 và một cái là dành cho cái window của cái string S2. Thì mình sẽ dùng hàm counter. Nó sẽ lấy vào cái string S1 này và nó trả về cái dictionary như cái hồi nãy mình đã vẽ, là nó sẽ có từng chữ cái map với lại số lượng của chúng. Ở đây mình sẽ không build nguyên cả cái S2 đâu nha, mà mình chỉ lấy tới cái độ dài bằng với lại S1 thôi thì nó sẽ là tới length của S1. Nhưng mình sẽ lấy tới vị trí kế cuối thôi. Mình có hai con trỏ left bằng 0 và con trỏ right của mình được định nghĩa ở vòng lặp. Con trỏ right của mình sẽ chạy từ length S1 trừ 1 cho tới length của S2. Các bạn lưu ý ở đây S2 sẽ không tới vị trí length S1 trừ 1
mà nó sẽ dừng lại ở vị trí len x1-2 thì cái thằng write của mình sẽ bắt đầu từ sau đó. Lúc này mình sẽ cập nhật hash map của cái window của mình lên là swrite cộng bằng 1. Mình sẽ check xem nếu như hai cái hash map này bằng nhau thì chúng là phản biện của nhau, mình sẽ return true luôn. Còn không thì mình sẽ dịch con chỏ left lên. Và trong lần lập kế tiếp mình sẽ dịch con chỏ right lên. Trước khi mình dịch con chỏ left thì mình phải update cái hash map của mình. Thì có nghĩa là count tại s tại left sẽ trừ bằng 1. Nếu như s tại left mà nó bằng 0 thì mình sẽ lấy nó ra khỏi hash map bằng cách là pop s left. Và việc cuối cùng mình chỉ return false. Ok, thì đó là toàn bộ code. Mình sẽ chạy thử nhé. Ok, ở đây mình có một cái lỗi. Cái này phải là S2 mới đúng. Mình cũng phải sửa lại cho những cái chỗ khác. Time complexity của mình sẽ là of n cộng m. Và space complexity của mình sẽ là of 1. Bây giờ mình sẽ submit thôi. Nếu như các bạn có thắc mắc thì có thể comment ở bên dưới. Mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.